Nếu bạn nghĩ rằng mình đã thấy mọi điều điên rồ nhất trên đường, thì hãy chuẩn bị đổi ý. Video hôm nay không chỉ là những khoảnh khắc lái xe nguy hiểm, nó là cả một hành trình khiến bạn phải nín thở, trợn mắt và đôi khi bật cười trong sự hoang mang không hiểu vì sao có người lại làm như thế. Từ những pha vào cua hẹp đến mức chỉ cần lệch tay lái 1 cm là toang, cho đến cảnh những chiếc xe nặng hàng chục tấn trượt dốc như được ai đó bôi dầu mỡ vào đất, mọi tình huống đều kịch tính, chân thật và hoàn toàn không dành cho người yếu tim. Mỗi khoảnh khắc trong video này là một bài học đắt giá về sự liều lĩnh, lòng can đảm, và đôi khi là sự bất cẩn đến khó tin của các tài xế trên khắp thế giới. Bạn sẽ thấy xe tải treo lơ lửng trên vực, xe cứu hộ biến thành xe gây nạn, máy xúc đối đầu với tảng đá khổng lồ, và cả những chiếc 44 tưởng mạnh mẽ nhưng lại bị bùn ghề nuốt sống. Vậy nên, hãy ngồi thật vững, giữ chặt tay ghế, và chuẩn bị bước vào thế giới của những khoảnh khắc mà bạn sẽ vừa hét lên không thể nào, vừa cười như được xem một bộ phim hành động phiên bản đời thật. Nếu bạn nghĩ những pha đánh lái trong phim hành động đã đủ hồi hộp, thì hãy xem cảnh này để biết thế nào là căng thẳng thật sự. Một chiếc đầu kéo 18 bánh đang lao đến khúc cua hẹp chỉ vừa đủ cho một chiếc xe 7 chỗ. Tài xế, vì lý do nào đó, quyết định thử vận may và quay đầu ngay tại điểm mà ngay cả người đi xe máy còn phải dừng lại chỉnh tay lái. Bánh trước bò sát mép đường, bánh sau lết trên nền nhựa tạo thành tiếng rít nghe lạnh sống lưng. Những người dân đứng xem hai bên đường như nín thở cùng lúc. Một bà cụ còn vội vàng ôm đứa cháu vào nhà vì tưởng chiếc xe sắp trượt xuống rãnh. Mỗi lần tài xế xoay vô lăng là cả chiếc xe nghiêng nhẹ như sắp chạm vào tường nhà người ta. Rồi bất ngờ, anh ta đạp ga một nhịp mạnh khiến toàn thân xe xoay ngang như đang drift. Trong khoảnh khắc đó, mọi người tưởng chắc chắn sẽ nghe tiếng ê rầm. Nhưng không. Chiếc xe xoay được một vòng hoàn hảo, thoát khỏi góc cua trong sự kinh ngạc tột độ. Một vài người thậm chí còn vỗ tay như thể vừa xem một màn ảo thuật đỉnh cao. Khởi đầu như vậy đủ để biết, video này sẽ không có khoảnh khắc nào bình yên. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một con dốc lớn, và trên đó là một chiếc máy ủi nặng tới 80.000 lb, tức nặng hơn cả một chiếc xe tăng loại nhỏ. Tài xế vừa khởi động thì mặt đất bất ngờ nhão ra sau trận mưa đêm. Trong tích tắc, chiếc máy ủi bắt đầu dịch chuyển. Ban đầu chỉ là vài cm, nhưng rồi nó trượt nhanh dần, nhanh đến mức ai chứng kiến cũng muốn chạy. Tài xế hoảng loạn kéo cần phanh, đạp thắng, xoay bánh xích, nhưng trọng lượng khổng lồ khiến mọi nỗ lực đều vô nghĩa. Chiếc máy trượt thẳng xuống như một khối thép bị ai đó đẩy từ trên núi, các đá bắn tung, tạo thành một làn bụi khổng lồ sau nó. Người xem bên dưới la hét tán loạn, còn tài xế chỉ biết giữ chặt ghế, hy vọng chiếc xe không lật nhào. Một tảng đá lớn xuất hiện ngay trước mũi xe, và trong một phép màu khó tin, chiếc máy ủi lại trượt lệch sang phải, né khỏi cú va chạm có thể khiến nó lật úp. Khi chiếc xe cuối cùng dừng lại dưới chân dốc, tài xế mở cửa bước xuống với gương mặt trắng bệch. Anh ta chỉ thở dài một câu, vì hôm nay xém nữa là lên gặp tổ tiên rồi. Khán giả thì chỉ biết há hốc miệng trước cảnh tượng không tưởng này. Không phải động vật, không phải con người, nhân vật chính trong cảnh này là bùn, thứ bùn sệt đặc đến mức có thể giữ chặt một chiếc máy kéo như kẹp sắt. Cơn mưa đêm trước đã biến cả cánh đồng thành một mặt hồ đặc sệt, sâu gần 1 mét. Người nông dân nghĩ mình có thể chạy qua dễ dàng. Nhưng khi chiếc tractor lao xuống, nó chỉ chìm dần, rồi đứng im như bị ai giữ chân dưới đất. Tài xế đạp ga, bánh xe quay tít, bùn bắn lên phủ cả kính lái. Máy rú inh ỏi nhưng xe không nhích được 1 mm. Người cứu hộ kéo đến, và màn hỗn loạn bắt đầu. Một chiếc xe bán tải gắn tời cố kéo tractor lên, nhưng chính nó lại bị trượt vào sâu hơn. Cả đội phải dùng đến 2 sợi dây cỡ lớn, vừa kéo vừa hét như đang tham gia trận đấu vật WWE phiên bản nông trại. Mỗi lần dây căng là mọi người lại nín thở, chỉ sợ nó bật ngược vào mặt. Cuối cùng, chiếc tractor bật lên khỏi lớp bùn với một âm thanh gây ụp, cực lớn. Cả nhóm cứu hộ lấm lem như vừa tắm bùn, nhưng ai cũng cười lớn vì cảnh tượng lộn xộn đến mức không thể tin nổi. Đây đúng là loại khoảnh khắc chỉ có ở nông thôn nước Mỹ. Một chiếc xe tải châu Âu dài hơn 12 mét đáng lẽ phải chạy quốc lộ, nhưng bằng cách nào đó lại lạc vào một con hẻm nhỏ ở Indonesia, nơi 2 chiếc xe máy tránh nhau còn khó. Ngay khi đầu xe chui vào hẻm, ai cũng hiểu, chuyện không lành rồi. Hai bên là tường bê tông, trên là mái nhà nhô ra, dưới đường thì dốc nhẹ khiến thân xe cứ muốn trôi. Tài xế cố gắng xoay vô lăng từng chút một, nhưng chiếc xe dài như con rắn thép lại chẳng chịu hợp tác. Mỗi lần anh đánh lái, đầu xe nghiêng vào bức tường khiến người dân hai bên lên đầy hoảng hốt. Có lúc bánh sau gần như chạm mép rãnh nước, chỉ cần trượt thêm vài cm là cả xe có thể lật sang một bên.
Vậy mà tài xế vẫn kiên trì. Người dân ra hiệu bằng tay, vài người chui ra giúp kiểm tra khoảng cách. Một ông chú còn cầm cái chổi để đo độ lệch của bánh xe. Và rồi, như một phép màu, tài xế đạp ga nhẹ, đánh lái thật nhanh. Chiếc xe xoay ngang, né bức tường trong gang tấc, rồi trườn ra khỏi hẻm như một con cá voi thoát khỏi lưới. Mọi người xung quanh vỗ tay rần rần, còn tài xế thì thở phào, mặt tái mét như vừa trải qua kỳ thi sát hạch kinh hoàng nhất đời mình. Ở vùng ngoại ô đầy bùn đất, một nhóm chơi ọc rau quyết định thử sức với vũng bùn mà dân địa phương gọi vui là hố nuốt xe. Triton, Hilux, Strada và Ranger, 4 đối thủ quen thuộc, thi nhau lao vào, và chỉ vài giây sau cả 4 đều mắc kẹt như bị ai giữ chân dưới đất. Chiếc Hilux cố gắng nhích lên đầu tiên nhưng bánh xe chỉ quay tít, hất bùn lên trời như pháo hoa bẩn. Ranger phía sau thì cố vượt lên để đẩy Hilux nhưng lại bị lún sâu hơn, gần như ngang tới cửa xe. Triton thì xoay vô lăng liên tục, khiến thân xe lắc mạnh như chuẩn bị lật. Còn Strada, nó nằm gọn trong bùn đến mức chỉ còn thấy phần nóc xe nổi lên như chó đang lặn. Tiếng động cơ gầm rú hòa với tiếng người hét, tiếng bùn sụp, tiếng in kéo căng như dây đàn. Một đội cứu hộ amateur xuất hiện với dây tời và niềm tin được thì được, không được thì cười. Chiếc xe đầu tiên được kéo ra là Strada, nghịch lý thay, nó mắc kẹt sâu nhất nhưng lại thoát ra đầu tiên. Cuối cùng, cả đám xe đều được giải cứu, nhưng tất cả đều biến thành hình nộm đất sét. Nhìn cảnh cả nhóm cười ngặt nghẽo bên những chiếc xe lấm lem, bạn sẽ hiểu, đôi lúc chính sự hỗn loạn mới là phần vui nhất của cuộc chơi ọc rau. Một con đường núi bị sụt khoét tạo ra một khoảng trống rộng gần 3 mét, đáng lẽ tài xế phải dừng lại, gọi cứu hộ, hoặc ít nhất xuống xem tình hình. Nhưng không. Người đàn ông trong cabin dường như nghĩ mình đang tham gia Fast và Furious phiên bản địa phương. Anh ta lùi xe vài mét, lấy đà, rồi bất ngờ đạp ga mạnh. Chiếc trúc lao tới với tốc độ đủ để khiến bụi bay mù mịt. Bánh trước rời khỏi mặt đất, tiếp theo là toàn thân xe bồng bềnh giữa không trung. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, cả thế giới như chậm lại. Thân xe nghiêng nhẹ, bánh quay lơ lửng, tài xế cắn chặt răng, còn người quay video thì gần như quên cả việc thở. Khi xe chạm đất bên kia, âm thanh nghe bùng, vang lên cực lớn. Thân xe dội ngược, khung gầm chạm mạnh vào mặt đường, khiến chiếc trúc lắc mạnh như bị động đất. Mọi người xung quanh đồng loạt la hét, chạy lại xem tài xế có còn nguyên vẹn không. Điều bất ngờ nhất, chiếc xe không hề gãy, không hỏng bánh, không bốc khói, chỉ móp nhẹ phần cản trước. Còn tài xế thì bật cười một cách khó hiểu. Có lẽ anh ta vừa trải qua cú nhảy để đời, một cú nhảy mà người bình thường sẽ chẳng bao giờ dám thử dù trong mơ. Trên một dãy núi cao dựng đứng, nơi sương mù dày đặc che khuất cả mặt trời, một đoàn xe siêu tải dài cả trăm mét đang cố vượt qua khúc cua nguy hiểm nhất tuyến đường. Con đường hẹp đến mức nếu bạn dang hai tay, có khi còn chạm được cả 2 mét vực. Ấy thế mà những chiếc container khổng lồ vẫn phải bò từng chút một như đang đi trên một sợi chỉ căng giữa trời. Chiếc dẫn đầu bánh sau trượt nhẹ xuống mép đá, khiến toàn bộ đoàn xe phía sau đồng loạt dừng lại. Người lái, với kinh nghiệm nhiều năm, không hề hoảng loạn. Anh đánh lái chậm rãi, từng mm một, để bánh xe bám lại vào sát mép trong. Người quay video nín thở, không dám nói một lời. Chiếc xe thứ hai còn thê thảm hơn, thân xe nghiêng đến mức bạn có thể thấy rõ trời đất qua ô kính bên. Chỉ cần lệch thêm 10 cm nữa là chiếc container sẽ lao thẳng xuống vực sâu hun hút. Vậy mà trong khoảnh khắc đầy căng thẳng đó, tài xế vẫn giữ được bình tĩnh kỳ lạ. Khi cả đoàn cuối cùng vượt qua thành công, từng chiếc xe bật còi inh ỏi như ăn mừng. Người xem từ xa chỉ biết lắc đầu, vì ai mà dám làm nghề này, chắc thần kinh phải làm bằng thép mất. Cảnh tượng này khiến ai yếu tim cũng phải quay mặt đi. Một chiếc xe chở bò cồng kềnh đang lùi vào bãi đổ trên núi thì bất ngờ sụp mép đường. Thân xe nghiêng mạnh sang một bên, và thứ duy nhất giữ nó lại chính là một bánh xe duy nhất còn bám vào mặt đường. Một cơn gió mạnh cũng đủ để mọi thứ kết thúc theo cách thảm họa. Bên trong thùng xe, những con bò hoảng loạn chạy dồn sang một phía, khiến thân xe rung nhẹ. Điều đó làm mọi người đứng ngoài gần như hét lên, "Ê đừng di chuyển nữa." Nhưng làm sao nói chuyện với bò được? Tài xế bước ra khỏi cabin, tay run run, mặt tái như tờ giấy. Đội cứu hộ lập tức chạy đến, đặt nêm dưới bánh, móc dây cáp vào khung xe. Nhưng chỉ cần chiếc xe đung đưa thêm 2-3 cm là dây sẽ không cứu nổi. Một chiếc tao trúc khác được gọi đến. Người lái xe cứu hộ,
vẻ mặt căng như dây đàn, từ từ kéo cáp. Chiếc xe nhích từng chút một, tiếng kim loại kêu, CREK. CREK làm người xem đứng tim. Rồi cuối cùng, ê bột. Bánh thứ hai chạm lại mặt đường. Mọi người đồng loạt thở phào, vài người còn ôm nhau như vừa chứng kiến phép màu. Chỉ một sai lầm nhỏ, cả xe có thể rơi xuống vực sâu. Một cảnh tượng khiến bạn hiểu, nghề lái xe tải đôi khi là trò chơi sinh mạng. Ở một công trường khai thác đá, chiếc loader cỡ lớn đang cố dọn những tảng đá to gần bằng tủ lạnh hai cánh. Công việc nghe thì đơn giản, áp gầu xúc dưới đá, nâng lên rồi chuyển đi, nhưng thực tế thì đầy rủi ro. Chỉ một cú tính toán sai, cả tảng đá có thể lăn thẳng vào cabin như một quả đấm thép khổng lồ. Tài xế điều khiển máy với sự tập trung cao độ. Mỗi lần gầu xúc chạm vào đá, âm thanh như cốt, chạy dội lên, khiến người xem cảm thấy như trái tim cũng nảy lên theo. Một tảng đá bất ngờ trượt ngược về phía cabin. Khoảnh khắc ấy, bạn có thể thấy tài xế giật mình hẳn, nhưng phản xạ nhanh đến đáng nể, anh ta đạp ga, nghiêng toàn bộ thân xe sang bên phải, né được cú va chạm chết người trong gang tấc. Đất đá rơi xuống ầm ầm, bụi bay mù mịt. Nhưng chiếc loader vẫn kiên trì để chiến đấu, từng tảng một, mở đường cho xe tải đi qua. Kết thúc ca làm việc, tài xế bước xuống với áo đầy bụi nhưng nụ cười rạng rỡ. Anh vừa hoàn thành nhiệm vụ mà nhiều người không bao giờ dám thử. Một chiếc xe tải chở gỗ dài gần 20 mét đang từ từ lùi vào kho. Đây là thao tác khó ngay cả với tài xế dày kinh nghiệm, vậy mà một chiếc SUV phía sau lại nghĩ rằng mình có thể lách qua trong lúc xe gỗ đang chạy lùi. Một quyết định vừa vội vàng vừa liều lĩnh. SUV phóng lên đúng lúc xe gỗ chuyển hướng. Và rồi, ê rầm. Phần đầu SUV bị hất sang một bên như món đồ chơi bị ném xuống sàn. Người lái SUV bật cửa chạy ra, mặt đỏ phừng phừng, la hét om sòm. Còn tài xế xe gỗ thì đứng như trời trồng, không tin nổi chuyện gì vừa xảy ra. Điều buồn cười là những người chứng kiến đều đồng loạt lắc đầu, nghe tại ông vượt ẩu chứ còn gì nữa. Một bác bảo vệ còn tiến lại nói, ê may mà xe gỗ không chở thêm vài tấn nữa, không thì anh đi bằng xe cứu thương rồi. Chiếc SUV tuy móp đầu nhưng vẫn di chuyển được, còn chủ xe thì ngượng đỏ mặt. Đây chính là ví dụ điển hình cho câu nói, chậm một chút thì còn sống lâu để khoe xe. Sau khi chứng kiến hàng loạt cảnh tượng mà ngay cả Hollywood cũng phải ghen tị, bạn có thể thấy rằng cuộc sống ngoài kia đôi khi còn kỳ lạ, nguy hiểm và hài hước hơn bất kỳ bộ phim nào. Từ những pha lao dốc thót tim, những cú drift bất đắc dĩ, cho đến cảnh xe treo lơ lửng giữa trời hay những trận chiến với bùn lầy dài lê thê, mỗi tình huống đều cho thấy một điều, lái xe tải và xe công trình không chỉ là công việc, mà đôi khi là thử thách sinh tồn thực sự. Điều tuyệt vời nhất là dù đầy căng thẳng, hỗn loạn và đôi lúc gần như toan thật sự, phần lớn các tài xế vẫn giữ được bản lĩnh và lạnh lùng đáng nể. Cũng có những sai lầm rất ngớ ngẩn, nhưng chính những điều đó tạo nên khoảnh khắc khiến người xem vừa sợ vừa buồn cười. Nếu bạn đã xem tới đây, chắc chắn bạn là người thích khám phá những câu chuyện có thật đầy kịch tính. Và đó chính là lý do chúng tôi luôn mang đến cho bạn những khoảnh khắc đắt giá nhất, chân thật nhất từ khắp nơi trên thế giới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ tập nào tiếp theo, nơi những chiếc xe nặng hàng chục tấn tiếp tục kể cho chúng ta nghe những câu chuyện khó tin nhưng hoàn toàn có thật. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.